anh Nghĩa ơi. Hello, hello. Lâu ngày mới gặp lại. Ngày khỏe không em? Khỏe anh. Rồi bữa giờ xài tai nghe em bữa giới thiệu ngon không? Quá đã luôn em, xuất sắc cực kỳ luôn. Ui, nay thấy sáng nè. Ủa gì kìa? Trời ơi, đây nói cho em biết, tại không biết thôi. Đây có nút bật đèn, có cái nút bật đèn nha. Phải bấm nút bật đèn nha. Ok nha. Hôm nay qua đây làm gì em ơi? Nay qua chơi anh thôi, qua thăm mà. Anh đang làm YouTube nè. Gì hả? Làm YouTube luôn. Mà không cài sao tay anh đau quá. Trời ơi, anh gõ cái này hỏi sao nó không đau. Sao vậy em? Này cứng ngắc rồi sao không đau được. Trời ơi, thôi để em giới thiệu anh một cái bàn phím gỗ bao sướng luôn. Ủa vậy hả? Đúng rồi. Vô vô cái trang hôm đó không? Đúng rồi, đúng rồi đó. Đúng nhưng rồi. Nhưng mà khoan nói em nghe biết gì không? Sao vậy? Làm YouTube bèo á, bị nhà mạng nó cắt mạng rồi em. Trời ơi. Nên nếu mà được thì em về em đặt giùm anh đi nha. Anh đã tiền sao? anh luôn. Ok luôn. 2 tiếng. Ok, cảm ơn em nha. 2 tiếng có liền luôn. 2 hours later. EK3104 khoản IGRA. Nếu các bạn đang tìm cho mình một chiếc keyboard, một chiếc bàn phím tốt thì đây là một trong những lựa chọn mà các bạn cần phải biết tới. Là chiếc bàn phím cơ ở phân khúc dưới 1 triệu, EK3104 sẽ nhanh chóng chinh phục bạn. Hiện tại trên thị trường, ngoài 2 phiên bản thường và Pro có màu đen ra, còn có phiên bản màu hồng mộng mơ Green Pink và màu trắng băng giá Ice White. Ngày hôm nay thì mình và các bạn sẽ cùng nhau đọc hợp cái phiên bản màu hồng mộng mơ này nha. EK3104 có bộ khung vỏ khá là dày, được làm bằng nhựa cứng với bề mặt nhám. Khi mà bạn cầm nó trên tay á, nó tạo cho bạn một cái cảm giác giống như là bạn đang cầm một cái sản phẩm cao cấp vậy. Với thiết kế 104 phím tiêu chuẩn và hệ thống đèn LED siêu sáng, việc mà bạn bị cô nàng này chinh phục có chỉ là vấn đề về thời gian thôi. Do đây là bàn phím mới nên mình cũng chưa thể kiểm chứng được điều này, nhưng theo nhà sản xuất thì đến khi bàn phím hư, chữ trên bàn phím vẫn không bị phai. Dây cáp kết nối cũng là thuộc loại siêu bền. Và cuối cùng điều quan trọng đối với một cái bàn phím cơ đó là switch. Con này sử dụng switch Ultimo có độ bền lên đến 50 triệu lần bấm. Và có 3 option để bạn có thể lựa chọn, đó là Blue, Brown và Red. Clap. Yo. Ủa anh Nghĩa, anh kêu em có gì không? Anh kêu em á. Sao vậy? Phím ngon. Ngon lắm. Tới hả? Ngon. Đã. Nhưng mà em ơi, Sao vậy? cái màn hình nó nhỏ quá, không cài đặt coi đau mắt luôn á. Bây giờ sao em? Màn hình này hả? Lên cái trang web đó luôn. Hả? Đúng rồi. Cái đó cũng có luôn hả? Có luôn. Ok.